Ngày 9 tháng 6 năm 2022 thêm 802 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 9 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 802 ca mắc COVID-19, giảm 114 ca so với hôm qua. Trong ngày số khỏi gấp hơn 5 lần số mắc, tiếp tục không có F0 tử vong tính từ 16 giờ ngày 8 tháng 6 đến 16 giờ ngày 9 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 802 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 799 ca ghi nhận trong nước, giảm 114 ca so với ngày trước đó. Tại 45 tỉnh, thành phố có 612 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 184, Yên Bái 66, Phú Thọ 42, Đà Nẵng 33, Vĩnh Phúc 32, Quảng Ninh 29, Nghệ An 28, Lào Cai 27, Thành phố Hồ Chí Minh 23, Tuyên Quang 22, Thái Nguyên 21, Hà Giang 19, Nam Định 19, Sơn La 19, Quảng Bình 18, Thái Bình 17, Hà Nam 17, Hải Dương 14, Lạng Sơn 13, Hòa Bình 13, Bắc Cạn 12, Lai Châu 11, Gia Lai 10, Cao Bằng 10, Hà Tĩnh 10, Hải Phòng 9, Bà Rịa Vũng Tàu 9, Hưng Yên 8, Bắc Giang 8, Ninh Bình 7, Thanh Hóa 7, Bình Phước 6, Lâm Đồng 6, Khánh Hòa 6, Quảng Trị 6, Đồng Tháp 5, Điện Biên 4, Cần Thơ 2, Bình Thuận 1, Đồng Nai 1, Bến Tre 1, Vĩnh Long 1, An Giang 1, Kiên Giang 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -57, Nghệ An -21, Bắc Cạn -12. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng +9, Sơn La +8, Phú Thọ +7. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 868 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.728.720 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.341 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.720.955 ca, trong đó có 9.533.181 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.602.390, Thành phố Hồ Chí Minh 609.618, Nghệ An 484.932, Bắc Giang 387.610, Bình Dương 383.788. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4.345 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.535.998 ca thở oxy qua mặt nạ, 65 ca thở oxy dòng cao SFNC, 4 ca thở máy không xâm lấn, 3 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO, 0 ca từ 17 giờ 30 ngày 8 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 9 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.081 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 8 tháng 6 có 228.656 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 222.610.562 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 200.138.361 liều, mũi 1 là 71.481.893 liều, mũi 2 là 68.802.925 liều. Mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.057.520 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 42.687.148 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 601.757 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.487.995 liều. Mũi 1 là 8.943.949 liều, mũi 2 là 8.544.046 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.984.206 liều, mũi 1 là 4.376.906 liều, mũi 2 là 607.300 liều.